Chào mừng các bạn đến với Góc Tâm lý, kênh chia sẻ những kiến thức về tâm lý học để ứng dụng vào cuộc sống. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một hiệu ứng hiện diện phổ biến trong cuộc sống giao tiếp, truyền thông hàng ngày, đó là hiệu ứng đóng khung. Hiệu ứng đóng khung tâm lý, tiếng Anh là framing effect hay framing bias. Đây là một xu hướng não bộ đưa ra đánh giá, quyết định về thông tin dựa trên cách thông tin được trình bày. Với tên gọi hiệu ứng đóng khung, chúng ta có thể hiểu là hình thức bên ngoài sẽ đóng khung, định hình nội dung, ý nghĩa bên trong. Theo nhà tâm lý học Daniel Kahneman, người đạt giải Nobel Kinh tế 2002, những gì chúng ta nhận thức được không phải do bản chất của nó, mà do môi trường xung quanh nó. Hay nói cách khác, chúng ta thường đánh giá sự vật theo bối cảnh, cách thức mà nó hiện diện. Hiệu ứng đóng khung tâm lý thường được sử dụng trong kinh doanh và marketing. Dựa trên cách thức trình bày thông tin, nhà quảng cáo sẽ định hướng cách cảm nhận, tiếp thu thông tin của khách hàng. Chẳng hạn như, để thuyết phục các nhà đầu tư chi tiền vào cổ phiếu theo ý muốn, các nhân viên môi giới sẽ trình bày để tạo khung tích cực cho nội dung. Thay vì nói, cổ phiếu của công ty A có 35% nguy cơ rớt giá, các nhân viên sẽ thay đổi thành, cổ phiếu công ty A đang có tỷ lệ sinh lời đến 65%. Ngay lập tức tạo ra cảm nhận tích cực về cổ phiếu A. Tương tự, trong lĩnh vực khác như y tế, cách diễn đạt của bác sĩ cũng ảnh hưởng đến tâm lý của bệnh nhân và người nhà. Ví dụ, bác sĩ tạo ra khung tích cực cho nội dung khi nói rằng có 90% cơ hội sống sót sau một ca phẫu thuật. Ngược lại, nếu nói có 10% khả năng tử vong sau một ca phẫu thuật, nghĩa là đang tạo ra một khung tiêu cực cho thông báo. Mặc dù bản chất thông tin trong hai câu là tương đương, nhưng bệnh nhân cảm thấy tự tin hơn để quyết định phẫu thuật khi thông tin được truyền đạt theo khung tích cực. Hiệu ứng đóng khung có liên quan mật thiết đến lý thuyết triển vọng, Prospect Theory của Daniel Kahneman và Amos Tversky. Theo lý thuyết này, con người có xu hướng phản ứng mạnh mẽ với tổn thất hơn là với lợi ích tương đương. Do đó, khi thông tin được đóng khung theo hướng mất mát, khung tiêu cực, nó có thể kích hoạt phản ứng cảm xúc mạnh mẽ hơn so với khung lợi ích, khung tích cực. Thêm một ví dụ nữa về hiệu ứng đóng khung. Các thương hiệu thường dùng hình ảnh những người nổi tiếng để quảng bá sản phẩm của mình. Đó là cách trình bày thông tin bằng hình thức ấn tượng, thu hút, tạo cảm xúc tích cực với thông tin quảng cáo. Chẳng hạn, Viettel là tập đoàn công nghiệp viễn thông quân đội. Họ thuê ca sĩ Sơn Tùng làm hình ảnh quảng cáo nhằm giới thiệu gói cước đến đối tượng học sinh, sinh viên. Cách quảng cáo này khiến hình ảnh Viettel bớt đi tính khô khan của quân đội và trở nên trẻ trung, gần gũi với đối tượng sinh viên hơn. Hiệu ứng đóng khung cho thấy cách chúng ta tiếp nhận thông tin và ra quyết định không chỉ phụ thuộc vào bản chất thực tế của thông tin, mà còn vào cách thức thông tin đó được trình bày. Hiểu rõ hiệu ứng này có thể giúp chúng ta ý thức khi nào mình bị ảnh hưởng bởi cách diễn đạt thông tin, từ đó đưa ra quyết định sáng suốt hơn. Mặt khác, khi chúng ta trình bày bất cứ thông tin gì thì cũng đều tạo một khung ý nghĩa cho nó ở mức độ nào đó. Ví dụ đơn giản, khi chúng ta thông báo một tin xấu nào đó, dù chúng ta dùng từ ngữ trung lập hay nói giảm nói tránh, hay từ ngữ thân mật đời thường, cũng đều thể hiện một chút góc nhìn của chúng ta trong đó. Vậy chúng ta hãy đặt mình vào vị trí người nghe, nói theo cách nào ít tổn thương cảm xúc nhất. Tóm lại, qua video này, chúng ta cần lưu ý một điều rằng, hình thức thông tin có ảnh hưởng đến nội dung thông tin ta tiếp nhận, và từ đó tác động ít nhiều đến suy nghĩ, hành động của chúng ta. Cảm ơn các bạn đã xem đến cuối video. Chúc bạn luôn có góc nhìn rộng mở khi tiếp nhận thông tin, đồng thời luôn quan tâm tới người nghe trong giao tiếp hàng ngày.